một nghệ sĩ chụp ảnh nghệ thuật quen thuộc một thời từng thắng giải quốc tế, đã ra đi vĩnh viễn. Theo tin từ các bằng hữu, nhiếp ảnh gia Thái Đắc Nhã đã từ giã gia đình và các bạn thân thiết vào sáng sớm thứ Ba, ngày 3 tháng 1, 2023 tại bệnh viện ở quận Cam. Theo tài liệu trước đây, ông chào đời tại Trà Vinh ngày 11 tháng 11, 1949, như vậy ông hưởng thọ 74 tuổi. Thái Đắc Nhã đã chụp ảnh trong hơn 5 thập niên, từ Việt Nam trước năm 1975 đến Cali sau này. Ảnh nghệ thuật của ông không chỉ đạt độ cao về kỹ thuật, mà còn có chiều sâu, nét đẹp về con người và cuộc đời. Vào năm 2007, bức ảnh Suối Tóc của ông đoạt giải huy chương vàng trong cuộc thi ảnh quốc tế được tổ chức tại Áo Quốc và dự thi trong phân bộ ảnh khỏa thân. Tuy là ảnh khỏa thân nhưng tác phẩm của Thái Đắc Nhã không cho thấy những phần thường được che kín của phụ nữ. Trong ảnh, nhiếp ảnh gia để mái tóc dài thật của cô gái xòe ra hai bên thành những cánh hoa đen. Cô gái ở giữa như nhụy hoa nổi bật trên nền màu trắng tinh khiết, tạo không khí êm dịu, thoải mái giúp tôn vinh tất cả nét dịu dàng của cô gái và sự mịn màng của da thịt. Màu da trung thực, hài hòa, bắt mắt. Đây là ảnh chụp thật, không dùng kỹ thuật Photoshop. Người mẫu Thanh Hằng, phu nhân của ông, là một trong những học viên đầu tiên của lớp nhiếp ảnh. Vì nhân dáng đẹp, gương mặt ăn ảnh, cô thường được mời làm người mẫu để chụp ảnh. Từ đó, cô cũng học thêm nghề trang điểm để làm đẹp cho chính mình và những người xung quanh. Thái Đắc Nhã đã đồng sáng lập lại Hội Ảnh Nghệ thuật Việt Nam với các nhiếp ảnh gia Lê Văn Khoa cũng là một nhạc sĩ đại tài, Ngô Thanh Tùng, Trần Minh Giang, Đặng Văn Lợi và Trần Chí Trung. Nói thêm về phong cách chụp hình của riêng mình, ông cho biết, kỹ thuật tôi chọn phần nhiều là dùng sắc độ nhẹ, ít khi là sắc độ nặng. Thông thường tôi dùng ánh sáng bình thường. Tôi là người bình dị thành ra không có cầu kỳ mọi chuyện. Nhưng cái nhìn, bố cục, dụng cụ và góc độ thu hình thì lại ít có người sử dụng đến. Xin từ giá người bình dị Thái Đắc Nhã, cầu nguyện cho ông sớm về miền vĩnh hằng của ánh sáng.